Xin chào, mình là Duyên đến từ VNG Cloud. Chào mừng các bạn quay trở lại với series video hướng dẫn của VNG Cloud. Ở phần trước, chúng ta đã tìm hiểu 3 bước cơ bản để bắt đầu với vContainer. Trong clip này, mình sẽ giới thiệu về cách triển khai một ứng dụng trên container đã khởi tạo. Phần 1, triển khai ứng dụng trên container đã khởi tạo. Phần 2, tích hợp VLB vào dịch vụ container. Được rồi, chúng ta hãy cùng bắt đầu nào. Trước tiên, chúng ta sẽ khởi tạo một file YAML để triển khai ứng dụng. File này có tên là myapp.deploy.yaml và có nội dung như sau. Trong đó, mục spec bạn lưu ý các thông tin sau. Số BOD tạo ra, replicate bằng 3. Tiếp theo, định nghĩa template BOD. Khi cần deploy sử dụng template này. Sau đó, chúng ta sẽ triển khai file YAML này bằng lệnh sau. Khi deployment tạo ra, tên của nó là deploy app. Để kiểm tra việc triển khai, chúng ta có thể sử dụng lệnh sau. Deploy này sinh ra một replica set và quản lý nó. Gõ lệnh sau để hiển thị các replica set. Đến lượt replica set do deploy quản lý lại thực hiện quản lý, tạo, xóa các bot. Để xem danh sách các bot, chúng ta có thể sử dụng lệnh. Ví dụ trên màn hình mình đang tiến hành deploy thử cho app Echo 1. Đợi một lúc hệ thống triển khai ứng dụng. Sau khi xong bước 1, bạn có thể kiểm tra việc triển khai bằng câu lệnh sau. Nếu kết quả hiện ra như màn hình thì tức là bạn đã triển khai ứng dụng trên container thành công. Sau khi triển khai ứng dụng, bạn cần expose nó để có thể truy cập từ bên ngoài. Trước tiên hãy sử dụng câu lệnh. Sau đó, thực hiện áp dụng cấu hình lên container. Cuối cùng, bạn hãy kiểm tra việc truy cập từ ngoài Internet vào app Echo 1 với port 30309. Phần 2. Tích hợp VLB vào dịch vụ container. Thông thường, sau khi bạn đã thành công triển khai một ứng dụng microservice trên container, việc tích hợp một load balancer vào ứng dụng đó sẽ giúp đảm bảo tính sẵn sàng, hiệu suất và an toàn của hệ thống cũng như giúp quản lý ứng dụng một cách hiệu quả hơn. Giả sử bạn có nhu cầu triển khai hai website httpd.app.com và nginx.app.com theo kiến trúc microservice trên hạ tầng VNG Cloud, bạn có thể tiến hành tích hợp VLB với dịch vụ vContainer trên portal theo các bước sau. Đầu tiên, bạn sẽ cần khởi tạo một Network Load Balancer Layer 4. Như ở đây, mình sẽ tạo một listener trên port 80. Nếu bạn muốn sử dụng TLS cho website, bạn có thể tạo thêm listener trên port 443 và cấu hình TLS ở Ingress Controller. Sau đó, nhấn Create Load Balancer để hoàn tất khởi tạo VLB. Tiếp theo, bạn truy cập vào bảng điều khiển tạo K8s tại đường link này. Lưu ý, khi tạo vContainer, chúng ta có thể chọn Enable Ingress Controller để tạo cluster với Ingress Controller đã được triển khai sẵn. Để sử dụng Ingress Controller với những tính năng phù hợp theo nhu cầu của ứng dụng. Trong bài viết này sẽ không chọn Enable Ingress Controller mà sẽ tự triển khai Nginx Ingress Controller. Vì thế, bạn cần tắt Ingress Controller khi khởi tạo K8s. Cuối cùng, kiểm tra việc khởi tạo cluster và tải config file để access cluster. Triển khai Nginx Ingress Controller. Tiếp theo, để triển khai Nginx Ingress Controller, bạn hãy thực hiện các bước sau. Hãy truy cập trang hướng dẫn cài đặt Nginx Ingress Controller theo đường link này. Sau đó, copy và chạy command trên để triển khai Nginx Ingress Controller. Sau khi chạy command xong, bạn hãy nhớ kiểm tra port và protocol. Như vậy, chúng ta đã triển khai thành công Nginx Ingress Controller rồi đó. Kết nối VLB với dịch vụ container. Mặc định trên hệ thống VLB của VNG Cloud không thể kết nối tới vContainer Cluster dù nằm trong cùng VPC hoặc là subnet. Do đó, bạn cần tạo mới một Security Group và attach cho Minion Node. Trước tiên, hãy tạo Security Group. Do chỉ có một listener port 80 trên VLB nên bạn chỉ cần một inbound rule port 30398 của Ingress. Trong trường hợp có listener port 443, bạn có thể tạo thêm inbound rule. Sau đó, update Security Group cho Minion Node. Điền thông tin attach với port number là 30398. Khi đó, listener sẽ forward traffic tới backend pool với port 30398. VLB định kỳ health check các pool member thông qua monitor port. Traffic sẽ không được gửi tới những member không health check thành công. Và cuối cùng, nhấn Save để hoàn tất attach VLB vào vContainer. Triển khai ứng dụng. Để triển khai ứng dụng, bạn hãy sử dụng file YAML đã chuẩn bị sẵn là service.yaml, deployment.yaml và app.ingress.yaml. Sau đó triển khai các file YAML này trên hệ thống.
Đợi một lúc sau khi triển khai xong, bạn hãy kiểm tra tình trạng load balancer. Nếu ở trạng thái active và online thì tức là VLB đang hoạt động. Tiếp theo, bạn vào file host trên laptop cá nhân và điền VLB IP public và mở trình duyệt web để kiểm tra, và thế là bạn đã hoàn thành xong bước triển khai ứng dụng. Vậy là chúng ta đã triển khai xong các ứng dụng trên vContainer và tích hợp VLB vào dịch vụ container trên VNG Cloud Portal. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip hướng dẫn tới của chúng tôi nhé!